Kính chào quý vị đang lắng nghe Nhân Tâm Audio. Trong dòng chảy hối hả của cuộc đời hiện đại, con người ta dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của cảm xúc, đặc biệt là sự tức giận. Cổ nhân có câu, giận quá mất khôn, lời nói tựa mũi tên không thể rút lại. Giữa thế giới đầy biến động, liệu ta có đủ bản lĩnh để chế ngự cơn giận hay để nó chi phối, mang đến những hối tiếc khôn nguôi? Hôm nay, mời quý vị cùng tôi chiêm nghiệm một chủ đề vô cùng thiết thực và sâu sắc. Đừng nói khi giận, trí tuệ nằm ở sự tĩnh lặng. Hãy dành ít phút lắng đọng để hiểu vì sao im lặng trong cơn giận không phải là hèn nhát, mà là biểu hiện của một trí tuệ sâu sắc và bản lĩnh vững vàng. Phần 1. Lời nói khi giận, mũi tên sắc nhất và những hậu quả khôn lường. Ai trong chúng ta cũng từng trải qua cơn giận dữ, cảm giác máu nóng dồn lên não, muốn bùng nổ mọi lời nói và hành động. Đó là bản năng. Nhưng bản năng không phải lúc nào cũng dẫn lối ta đến sự khôn ngoan. Cổ nhân đã cảnh báo rất rõ ràng, lời nói lúc tức giận là mũi tên sắc nhất. Mũi tên này một khi đã bắn đi, khó lòng thu lại được. Hậu quả trong các mối quan hệ, gia đình, bao nhiêu cuộc cãi vã, bao nhiêu vết rạn nứt trong tình vợ chồng, cha mẹ, con cái chỉ vì một lời nói thốt ra trong cơn nóng giận, rồi mãi mãi trở thành vết thương không thể lành. Có những lời nói vô tình trở thành gánh nặng tâm lý cho người thân, dù sau này có hối lỗi cũng không thể xóa bỏ. Bạn bè, đồng nghiệp, một lời nói thiếu kiểm soát có thể phá hủy tình bạn lâu năm, làm mất đi sự tin tưởng của đồng nghiệp, cấp trên. Khi nóng giận, ta dễ dàng nói những điều mà bình thường ta không bao giờ nghĩ đến, những lời lẽ chạm vào lòng tự ái, xúc phạm danh dự của người khác. Hậu quả đối với bản thân, mất đi sự sáng suốt. Khi giận, lý trí thường bị che mờ. Quyết định đưa ra trong lúc nóng nảy thường là sai lầm, dẫn đến hối tiếc về sau. Ta có thể nói ra bí mật, tiết lộ thông tin quan trọng, hoặc hành động bộc phát mà không lường trước được hậu quả. Tổn hại sức khỏe, giận dữ tích tụ lâu ngày có thể gây ra nhiều bệnh tật, ảnh hưởng đến tim mạch, huyết áp, thậm chí là tinh thần. Cơn giận không chỉ đốt cháy người khác mà còn đốt cháy chính chúng ta. Chúng ta thường nhìn thấy những ví dụ nhãn tiền trong cuộc sống hiện đại, trên mạng xã hội, những cuộc khẩu chiến nảy lửa, những lời lẽ thóa mạ nhau chỉ vì một bất đồng nhỏ. Ngoài đời, những vụ án đau lòng chỉ vì một phút mất bình tĩnh. Tất cả đều là minh chứng cho sức tàn phá của lời nói không được kiểm soát. Phần 2. Ý nghĩa sâu xa của chữ nhẫn và trí tuệ của sự tĩnh lặng. Để hiểu vì sao không nên nói khi giận, chúng ta cần hiểu về khái niệm nhẫn. Chữ nhẫn trong Hán tự rất đặc biệt, bên trên là chữ đao, dao kiếm, bên dưới là chữ tâm, trái tim. Điều này nhắc nhở rằng, nhẫn là giữ con tim bình yên dưới lưỡi dao thử thách. Vậy, không nói khi giận có nghĩa là gì? Đó là khả năng kiểm soát cảm xúc, không để cơn nóng giận chi phối lời nói và hành động. Đó là sự bao dung, không để những điều nhỏ nhặt làm xáo trộn tâm hồn. Và hơn hết, không nói khi giận là một chiến lược sống thông minh, giúp ta nhìn xa, nghĩ rộng và không để mình mắc bẫy trước mắt. Cổ nhân có câu, chịu thiệt là phúc, nhẫn nhịn là trí. Một người biết nhẫn không phải là người hèn yếu, mà là người biết đặt cái lớn lên trên cái nhỏ, biết kiềm chế để đạt mục tiêu dài lâu. Khi ta giữ im lặng, ta tạo ra một khoảng không gian cho lý trí, cho phép tâm trí ta xử lý thông tin một cách khách quan hơn, thay vì phản ứng theo bản năng cảm xúc. Phần 3. Câu chuyện minh họa, bài học từ cổ xưa và hiện đại. 1. Câu chuyện cổ xưa, Khổng Tử và người học trò nóng nảy. Trong cuốn Luận Ngữ của Khổng Tử, có một câu chuyện kể về Tử Lộ, một trong những học trò của ông. Tử Lộ nổi tiếng là người chính trực nhưng tính tình nóng nảy, thường bộc trực, thẳng thắn quá mức. Một lần nọ, Tử Lộ hỏi Khổng Tử, thưa thầy, người quân tử nên giữ miệng như thế nào? Khổng Tử đáp, người quân tử nói ít mà lời nói lại có trọng lượng, kẻ tiểu nhân nói nhiều mà lời nói lại nhẹ bẫng. Một lần khác, khi Khổng Tử đang dạy học, một người nông dân đến hỏi Tử Lộ, trong năm có mấy mùa? Tử Lộ không ngần ngại đáp, có 4 mùa, xuân, hạ, thu, đông. Người nông dân lắc đầu, không phải, chỉ có 3 mùa thôi. Hai người tranh cãi gay gắt, người nông dân khẳng định chỉ có tam quý, 3 mùa là xuân, hạ, thu, còn mùa đông thì không tính vì không có cây cối sinh sôi. Tử Lộ giận tím mặt, định dùng lý lẽ để phản bác. Lúc đó, Khổng Tử bước ra, nghe câu chuyện, liền nói với Tử Lộ, con à, người nông dân này nói đúng, trong năm chỉ có 3 mùa thôi. Tử Lộ vô cùng ngạc nhiên và khó hiểu. Khổng Tử nói tiếp, người nông dân này cả đời gắn bó với đồng ruộng, họ chỉ quan tâm đến những mùa vụ liên quan đến sự sống của cây trồng. Đối với họ, mùa đông là mùa nghỉ, không tính vào mùa.
Còn hãy suy nghĩ kỹ, đối với một số người, sự thật không phải lúc nào cũng giống như con nghĩ. Tranh cãi với họ lúc này không có ích, chỉ làm mất hòa khí và phí thời gian. Tử Lộ chợt tỉnh ngộ. Từ đó, ông học được bài học sâu sắc về sự kiềm chế lời nói, biết lắng nghe và thấu hiểu hơn, không tranh cãi khi chưa hiểu rõ đối phương và không để cơn giận chi phối. Câu chuyện này dạy chúng ta rằng, đôi khi, sự im lặng và chấp nhận một góc nhìn khác, dù không hoàn toàn đúng với hiểu biết của mình, lại là trí tuệ để tránh xung đột và giữ gìn hòa khí. 2. Một ví dụ từ cuộc sống hiện đại, bài học từ sự tĩnh lặng của CEO. Trong môi trường kinh doanh hiện đại, áp lực và căng thẳng là điều không tránh khỏi. Một CEO của một tập đoàn công nghệ lớn, tạm gọi là anh Minh, nổi tiếng là người điềm tĩnh và luôn đưa ra những quyết định sáng suốt. Có lần, trong một cuộc họp quan trọng, một đối tác lớn đã buông lời chỉ trích gay gắt, thậm chí là xúc phạm cá nhân anh Minh trước mặt toàn thể ban lãnh đạo và các nhà đầu tư. Ai cũng nghĩ rằng anh Minh sẽ phản ứng lại một cách gay gắt, bảo vệ danh dự của mình. Nhưng không, anh Minh chỉ lắng nghe một cách chăm chú, không cắt lời, không biểu lộ sự tức giận. Khi đối tác ngừng lời, anh chỉ khẽ gật đầu, hít một hơi thật sâu và nói với giọng điềm tĩnh, tôi hiểu những bức xúc của anh. Tôi sẽ ghi nhận tất cả những góp ý này và chúng tôi sẽ xem xét lại một cách kỹ lưỡng. Bây giờ, chúng ta hãy quay lại với trọng tâm của cuộc họp là giải pháp cho vấn đề X. Sự bình tĩnh và cách ứng xử của anh Minh đã khiến tất cả mọi người ngạc nhiên và bản thân đối tác cũng phải hạ giọng. Sau cuộc họp, anh Minh đã trực tiếp gặp riêng đối tác để tìm hiểu sâu hơn về nguyên nhân bức xúc và tìm ra giải pháp thấu đáo. Cuối cùng đã hóa giải được mâu thuẫn và giữ được mối quan hệ hợp tác quan trọng. Bài học ở đây là gì? Trong khoảnh khắc đối tác đang tức giận, nếu anh Minh cũng phản ứng bằng cơn giận, cuộc họp sẽ đổ vỡ, mối quan hệ sẽ chấm dứt và tập đoàn sẽ mất đi một cơ hội lớn. Sự im lặng không phải là đồng tình, mà là một chiến lược để giữ không gian cho lý trí, để tránh đẩy tình hình đến cực đoan và để tìm ra lối thoát tốt nhất. Phần 4. Nhẫn nhịn trong các tình huống đời thường, ứng dụng trí tuệ cổ nhân. 1. Khi nóng giận, ai trong chúng ta cũng từng trải qua cơn giận dữ, nhưng cổ nhân dạy, lời nói lúc tức giận là mũi tên sắc nhất. Nhiều mối quan hệ tan vỡ, nhiều hối tiếc xảy ra chỉ vì ta không nhẫn nhịn vài giây. Lời khuyên từ cổ nhân, đừng nói khi giận, đừng hứa khi vui, đừng quyết khi buồn. Hãy cho mình một khoảng lặng, hít thở thật sâu, đếm từ 1 đến 10, hoặc đơn giản là rời khỏi không gian đó một vài phút. Thực hành hiện đại, phương pháp time out trong quản lý xung đột. Khi cảm thấy cơn giận dâng lên, hãy thông báo rằng bạn cần một chút thời gian để bình tĩnh lại trước khi tiếp tục cuộc trò chuyện. Điều này giúp cả hai bên có không gian để hạ nhiệt và suy nghĩ thấu đáo hơn. 2. Khi gặp kẻ tiểu nhân, tranh cãi với người thiếu hiểu biết, thiếu đạo đức chẳng khác nào ném đá vào bùn, càng cố gắng càng bẩn mình. Nhẫn nhịn là bước lùi khôn ngoan để giữ gìn phẩm giá và tránh rước họa vào thân. Lời khuyên từ cổ nhân, người khôn không tranh với kẻ dại. Đôi khi, sự im lặng của bạn chính là câu trả lời mạnh mẽ nhất, thể hiện sự khinh thường đối với những lời lẽ nông cạn. Thực hành hiện đại, trong môi trường công sở, khi bị đồng nghiệp nói xấu hoặc tìm cách hạ bệ, thay vì đối chất ngay lập tức, hãy tập trung vào công việc của mình, chứng minh năng lực bằng hành động và kết quả. Sự thành công của bạn chính là câu trả lời đanh thép nhất. 3. Khi làm việc lớn, người xưa dạy, việc lớn không thể hấp tấp, thành công đòi hỏi sự nhẫn nại. Nhẫn nhịn giúp ta có thời gian chuẩn bị chu đáo, chờ đợi thời cơ thích hợp nhất để hành động. Lời khuyên từ cổ nhân, dục tốc bất đạt, muốn nhanh thì không đến được. Mọi thành công vĩ đại đều cần thời gian ươm mầm và phát triển. Thực hành hiện đại, trong kinh doanh, nhiều dự án lớn thất bại vì sự nóng vội, thiếu kiên nhẫn. Một doanh nhân thành công không bao giờ vội vàng đưa ra quyết định khi thị trường biến động, mà luôn chờ đợi thời cơ chín muồi, sau khi đã nghiên cứu kỹ lưỡng và chuẩn bị mọi phương án. Phần 5. Nhẫn nhịn không đồng nghĩa với cam chịu mãi mãi, ranh giới của trí tuệ. Tuy nhiên, nhẫn nhịn không phải là chịu đựng mù quáng. Nghệ thuật nhẫn nhịn đòi hỏi ta phải biết khi nào lui để bảo toàn, khi nào tiến để bảo vệ lẽ phải. Nếu sự nhẫn nhịn khiến bản thân hoặc người khác bị tổn thương lâu dài, khi đó im lặng hay nhẫn nhịn không còn là đức hạnh mà là sự nhu nhược. Lời khuyên từ cổ nhân, lùi một bước để tiến 3 bước, nhưng cũng có lúc cần đứng thẳng lưng mà nói. Thực hành hiện đại, ví dụ, trong một mối quan hệ bị lạm dụng, nhẫn nhịn không phải là giải pháp. Khi danh dự, sự an toàn bị đe dọa nghiêm trọng, ta cần phải lên tiếng, phải hành động để bảo vệ chính mình và những người xung quanh.
Người khôn ngoan luôn tỉnh táo phân định ranh giới giữa nhẫn nhịn và buông xuôi. Họ biết khi nào cần thể hiện bản lĩnh, khi nào cần dùng lời nói sắc bén để bảo vệ chân lý. Phần 6. Lợi ích của sự tĩnh lặng khi giận, sức mạnh mềm mang lại điều gì? Khi ta học cách không nói khi giận, ta sẽ thấy cuộc sống thay đổi một cách đáng kinh ngạc. Giúp giữ gìn các mối quan hệ, nhẫn nhịn giúp giảm xung đột, giữ sự hòa khí lâu dài. Thay vì đối đầu, ta tạo ra không gian cho sự thấu hiểu. Nuôi dưỡng nội tâm vững vàng, qua việc kiềm chế bản thân trong cơn giận, ta học được cách kiểm soát bản thân và từ đó mạnh mẽ hơn trước mọi thử thách. Tâm trí ta trở nên bình an hơn, ít bị dao động bởi ngoại cảnh. Xây dựng hình ảnh người có bản lĩnh trong mắt người khác, người biết kiềm chế cảm xúc, đặc biệt là trong cơn giận, thường được xem là người chín chắn, điềm đạm và đáng tin cậy. Họ là những người có khả năng lãnh đạo, dẫn dắt, ra quyết định sáng suốt. Khi không bị cảm xúc chi phối, ta có thể nhìn nhận vấn đề một cách khách quan, toàn diện hơn, từ đó đưa ra những quyết định đúng đắn, mang lại lợi ích lâu dài. Cải thiện sức khỏe tinh thần và thể chất, giảm căng thẳng, lo âu, giảm nguy cơ mắc các bệnh liên quan đến stress. Một tâm hồn bình an là một cơ thể khỏe mạnh. Phần 7. Bài học từ thiên nhiên, sức mạnh của nước và của núi. Sức mạnh của nước, hãy nhìn dòng nước, nước mềm mại, uyển chuyển, nhưng có thể mài mòn đá tảng. Nước nhẫn nhịn uốn mình qua mọi ngóc ngách, nhưng lại bền bỉ và mạnh mẽ hơn bất kỳ vật thể nào. Không nói khi giận cũng giống như nước, mềm mà mạnh, lặng mà bền. Sự tĩnh lặng mang trong mình sức mạnh nội tại to lớn, giúp ta vượt qua mọi sóng gió. Sức mạnh của núi, hãy nhìn ngọn núi, nó đứng vững chãi giữa bao nhiêu bão tố, sấm sét. Nó không phản ứng lại với gió bão, không tranh cãi với sự khắc nghiệt của thời tiết. Nhưng chính sự vững chãi, im lìm đó lại tạo nên một sức mạnh phi thường, một sự hiện diện bất biến. Khi ta tĩnh lặng trong cơn giận, ta giống như ngọn núi, không bị lay chuyển bởi những lời nói hay hành động nhất thời của người khác. Kết lại, quý vị thân mến, nghệ thuật không nói khi giận là một viên ngọc quý giúp ta sống an nhiên giữa cuộc đời đầy thử thách. Mỗi lần ta chọn im lặng, chọn tĩnh tâm, là mỗi lần ta lớn lên trong nội tâm và tiến gần hơn đến sự khôn ngoan đích thực. Đó không chỉ là cách bảo vệ bản thân khỏi những hối tiếc, mà còn là cách xây dựng một cuộc sống bình yên, vững chãi và đầy trí tuệ. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe Nhân Tâm Audio. Nếu bạn cảm thấy những giá trị của nghệ thuật không nói khi giận thật sự ý nghĩa, xin đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và rung chuông thông báo để chúng ta luôn có duyên gặp lại nhau trong những chương trình tiếp theo. Hãy chia sẻ video này để lan tỏa sức mạnh của sự tĩnh lặng, kiên cường và trí tuệ đến những người bạn chân quý. Nhân Tâm Audio luôn là nơi bạn tìm về mỗi khi cần một điểm tựa tinh thần, một khoảng lặng để nuôi dưỡng bản lĩnh và sự điềm tĩnh giữa cuộc sống nhiều thử thách. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau bước trên hành trình tìm kiếm trí tuệ và sự bình an đích thực. Đừng nói khi giận, để tâm an tĩnh, trí tuệ sẽ khai thông, đó là sức mạnh bất khả chiến bại.